Miền đông Ukraine vẫn đẫm máu, cận cảnh lính Ukraine căng mình giữa vòng vây của Nga ở Bắc Buch. Bên kia chiến tuyến, lính dù Nga tập kích một thành trì của Ukraine, đồng thời khai hỏa pháo mặt trời tiêu diệt sinh lực Ukraine ở Liman. Đáng chú ý, lãnh đạo Crimea nói Nga đã sẵn sàng đẩy lùi cuộc phản công mùa xuân của Ukraine, cụ thể như thế nào? Ở diễn biến khác, các đồng minh của Washington đồng loạt lên tiếng về tài liệu mật bị rò rỉ của Mỹ. Giữa lúc đó, nhà báo kỳ cựu Seymour Hersh khẳng định Mỹ đã lên kế hoạch phá hoại đường ống Nord Stream để ngăn chiến sự bùng nổ thực hư ra sao. Trong khi đó, Điện Kremlin nói nhà báo Mỹ bị giam giữ đã vi phạm luật pháp Nga. Giữa lúc chiến sự sục sôi, Romania tức tốc hiện đại hóa lực lượng phòng không. Tây Ban Nha nói châu Âu không thể quay lưng lại với Trung Quốc. Tuy nhiên, EU phản đối mọi nỗ lực thay đổi hiện trạng ở eo biển Đài Loan bằng vũ lực. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Mến chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức đáng chú ý liên quan đến xung đột ở Ukraine cùng nhiều diễn biến khác khuấy đảo cán cân thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo đoạn video được Reuters đăng tải, một đội biên phòng Ukraine hôm 11 tháng 4 đã giao tranh cận chiến với lực lượng Nga tại thành phố Bakhmut. Cảnh quay từ camera hành trình trên người của một người lính Ukraine cho thấy các chiến binh đã phóng lựu đạn, nã pháo và bắn súng trường từ trong sân của một ngôi nhà bị phá hủy. Reuters hiện không thể xác minh độc lập thời gian và vị trí đoạn video được ghi lại. Mặt khác, Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc OHCHR ngày 11 tháng 4 đã công bố số thương dân thiệt mạng kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, gần 8.500 người. Theo đó, cơ quan này ghi nhận, kể từ cuối tháng 2 năm ngoái đến ngày 9 tháng 4 năm nay, 8.490 người đã thiệt mạng và 14.244 người bị thương. Phần lớn các trường hợp tử vong được ghi nhận trong lãnh thổ do chính phủ Ukraine kiểm soát và đang bị lực lượng Nga tấn công như Donetsk và Luhansk. Tuy nhiên, theo Reuters, OHCHR cũng thừa nhận các con số công bố vào ngày 11 tháng 4 có thể chỉ là phần nổi của tảng băng chìm, do khả năng tiếp cận các khu vực chiến sự bị hạn chế. Các lực lượng Nga đã đẩy mạnh tấn công Donetsk, nơi một số thành phố và thị trấn đã bị bắn phá nặng nề, chẳng hạn như Bakhmut. Trong khi đó, hôm 11 tháng 4, quân đội Nga đã đăng tải đoạn video về một trận chiến ở tiền tuyến. Trong đó cho thấy họ đã phá vỡ các công cụ của Ukraine sau một trận giao tranh ác liệt. Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong một tuyên bố, đoạn phim được ghi lại khi các binh sĩ của lực lượng đổ bộ đường không Nga tập kích và kiểm soát được một thành trì vững chắc của Ukraine. Tuyên bố của bộ diễn giải rằng, với sứ mệnh chiến đấu, lính nhảy dù của biệt đội tập kích đã giành được lợi thế tại vị trí mà một trung tâm Ukraine trấn giữ. Vị trí này đã bị các máy bay không người lái của Nga trinh sát và phát hiện. Phía Nga cho biết các đơn vị đổ bộ phòng không dưới sự yểm trợ của các nhóm pháo binh đã gây bão vào các vị trí của Ukraine. Tuy nhiên, bộ này không tiết lộ khu vực xảy ra giao tranh. Trước đó, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga ngày 10 tháng 4 nói với Sputnik News, loại pháo nhiệt áp mang tên Mặt trời của Moscow đã giáng đòn nặng nề vào quân đội Ukraine ở thành phố Liman thuộc Donetsk. Người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Nga cho hay, ở hướng Liman, lực lượng phòng không và pháo binh đã phát hiện, sau đó tổ chức tấn công tiêu diệt nhân lực và thiết bị của lực lượng vũ trang Ukraine bằng UAV và tên lửa. Thêm vào đó, hệ thống pháo áp nhiệt TOS-1A, còn gọi là mặt trời thiêu đốt của Nga, đã khiến cho kẻ địch tổn thất nặng nề. Pháo nhiệt áp hạng nặng TOS-1A Solsepyok, nghĩa là mặt trời thiêu đốt, đã được phát triển dựa trên hệ thống tiền nhiệm TOS-1 Buratino. Theo Sputnik, loại vũ khí uy lực này được thiết kế để phá hủy xe tăng hạng nhẹ, ô tô, tòa nhà, công sự và binh sĩ của đối phương từ khoảng cách đến 6 km. Đây cũng là vũ khí đáng sợ bậc nhất mà Nga đã đưa đến chiến trường Ukraine. Theo Sputnik, Bộ Quốc phòng Nga lưu ý các hệ thống Solsepyok tỏ ra cực kỳ hiệu quả trong việc phá hủy những pháo đài vững chắc của kẻ địch. Một khi TOS-1A đã khai hỏa, thì đối phương không có chỗ để tháo chạy và ẩn nấp, ngay cả dưới hào sâu. Đáng chú ý, theo Sky News,
người đứng đầu Chrome do Nga bổ nhiệm. Ông Sergei Aksinov mới đây cho biết, các lực lượng Nga trên bán đảo đã xây dựng hệ thống phòng thủ hiện đại có chiều sâu và có đủ quân để đẩy lùi cuộc phản công dự kiến vào mùa xuân của lực lượng Ukraine. Chúng ta không thể đánh giá thấp kẻ thù, nhưng có thể khẳng định rằng lực lượng Nga đã sẵn sàng cho một cuộc tấn công của đối phương và sẽ giành chiến thắng. Vị quan chức thân Nga nói. Trước đó, hồi tháng 11 năm ngoái, ông Aksinov từng lần đầu tiên đề cập đến các công trình phòng thủ mới ở Crimea. Tuy nhiên, không tiết lộ chi tiết. Đến tháng 2 năm nay, tại một cuộc họp an ninh do Tổng thống Nga Vladimir Putin chủ trì, người đứng đầu Crimea cho hay quá trình xây dựng các công sự sẽ hoàn thành vào tháng 4. Các hình ảnh vệ tinh được công bố hồi tuần trước đã mô tả chi tiết tuyến hào đồ sộ và các công sự được bố trí ở khu vực xung quanh Medvedivka, một thị trấn nhỏ gần giao lộ ở Crimea và lục địa Ukraine. Theo Sky News, động thái này cho thấy phía Moscow đang càng ngày lo ngại về một cuộc tấn công tiềm tàng của Ukraine trên bán đảo Crimea. Các chuyên gia quân sự cho rằng lực lượng Kiev sẽ tận dụng thời tiết ấm lên trong mùa xuân cùng với các lô vũ khí mới đổ từ phương Tây, bao gồm nhiều xe tăng cũng như các chương trình đào tạo cấp tốc cho binh sĩ Ukraine để giành thế chủ động trên chiến trường. Diễn biến xung quanh vụ việc rò rỉ tài liệu mật của Mỹ tiếp tục gây tranh cãi. Theo trang tin RT, trong khi Mỹ vẫn đang tiến hành công tác điều tra, một số quốc gia đồng minh đã lên tiếng bác bỏ thông tin trong tài liệu mật bị rò rỉ những ngày qua. Hàng chục tài liệu nhạy cảm theo Wall Street Journal bắt đầu xuất hiện trực tuyến từ đầu tháng 1, nhưng không nhận được sự chú ý của giới truyền thông cho đến tuần trước. Trong đó, các tài liệu chủ yếu tập trung vào kế hoạch của Mỹ ở chiến trường Ukraine và cung cấp một cái nhìn hiếm hoi về nỗ lực do thám của Washington đối với đối thủ và đồng minh của họ. Theo báo cáo của Washington Post, một trong những tài liệu tuyên bố, vào tháng 9 năm ngoái, một máy bay chiến đấu của Nga đã suýt bắn hạ một máy bay trinh sát RC-135 của Anh trên Biển Đen. Điều này được cho là có thể gây ra xung đột trực tiếp giữa NATO và Moscow. Tuy nhiên, một nguồn tin quốc phòng giấu tên của Anh nói với Financial Times rằng những báo cáo này có điểm không chính xác và không phản ánh những gì đã xảy ra trong không phận quốc tế trên Biển Đen. Bình luận trên về vụ rò rỉ thông tin, Seoul đã bác bỏ cáo buộc về việc Washington cố gắng theo dõi các quan chức cấp cao của Hàn Quốc, đồng thời cho rằng đây là cáo buộc lố bịch và sai lầm, và lưu ý rằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm nghe lén các cuộc thảo luận nội bộ trong dinh tổng thống ở Seoul sẽ phải vượt qua an ninh chặt chẽ. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Bulgaria cũng phủ nhận thông tin tổ chức đàm phán về việc cung cấp miễn phí máy bay chiến đấu MiG-29 cho Ukraine, bởi vì điều đó sẽ làm giảm khả năng phòng thủ của họ. Israel cũng cho rằng không có chuyện nước này có thể cấp vũ khí sát thương cho Ukraine nếu chịu sức ép. Thủ tướng Benjamin Netanyahu cho biết Israel tiếp tục viện trợ nhân đạo và cung cấp các hệ thống phòng vệ dân sự cho Kiev, song không có kế hoạch gửi vũ khí sát thương. Về phía Ukraine, ông Mikhail Podolyak, cố vấn của Tổng thống Vladimir Zelensky, cho rằng tài liệu đã bị chỉnh sửa và nhằm mục đích gieo rắc hoài nghi giữa các đồng minh, cản trở kế hoạch phản công của Kiev. Trong khi đó, giới chức Mỹ tiếp tục điều tra làm sáng tỏ vụ rò rỉ. Lầu Năm Góc cảnh báo, những tài liệu này có thể gây ra mối đe dọa nghiêm trọng với Washington. Việc đánh giá tính xác thực của tài liệu cũng như các tác động của nó có thể mất thời gian. Trong khi đó, phát ngôn viên của nhà lãnh đạo đảng Dân Chủ chiếm đa số Thượng viện Hoa Kỳ, Chuck Schumer, nói với CNN rằng ông Schumer đã yêu cầu một cuộc họp giao ban mật đối với tất cả các thượng nghị sĩ về vụ việc các tài liệu mật của Hoa Kỳ có chứa thông tin về cuộc chiến ở Ukraine bị rò rỉ. Giới chức Mỹ cho biết Bộ Quốc phòng nước này vẫn đang xem xét vấn đề và đã thực hiện các bước để thắt chặt luồng tài liệu nhạy cảm. Được biết, hàng trăm người trong chính phủ đều có thể tiếp cận những tài liệu này vào bất kỳ lúc nào. Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đang ráo riết truy tìm nguồn gốc rò rỉ các văn kiện tình báo và quân sự tuyệt mật trên các trang mạng xã hội. Lầu Năm Góc cũng đã thực hiện các nỗ lực liên ngành để đánh giá tác động của vụ rò rỉ. Trong khi đó, các quan chức Mỹ và các đồng minh thân cận của nước này đã bày tỏ lo ngại, cho rằng vụ việc có thể gây nguy hiểm và làm tổn hại các mối quan hệ đối ngoại quan trọng giữa các quốc gia. Ở diễn biến liên quan khác, theo RT, Seymour Hersh, người từng đoạt giải Pulitzer, tác giả bài báo về sự tham gia của Hoa Kỳ trong vụ phá hoại đường ống dẫn khí đốt, dòng chảy phương Bắc và dòng chảy phương Bắc 2 của Nga, mới đây lập luận rằng Mỹ đã có ý định sử dụng vụ phá hoại các đường ống dòng chảy phương Bắc để ngăn cản Nga tấn công Ukraine. Trước đó, trong một bài giải trình được công bố trực tuyến hồi tháng 2 năm nay, nhà báo Hersh tuyên bố Hoa Kỳ đã dàn dựng vụ đánh bom vào tháng 9 năm 2022 nhằm vào các đường ống dẫn khí đốt ở biển Baltic được xây dựng để vận chuyển khí đốt từ Nga đến Đức. Trả lời phỏng vấn với tạp chí trực tuyến của Đức,
Stacey Saint-Blick. Hồi đầu tuần này, nhà báo cho biết Tổng thống Joe Biden ban đầu coi mối đe dọa phá hoại là một biện pháp ngăn chặn xung đột bùng nổ. Theo đó, ông Harris tuyên bố rằng các kế hoạch tấn công tiềm tàng đã bắt đầu vào cuối năm 2021, khi Mỹ cáo buộc Moscow tăng cường quân sự dọc biên giới với Ukraine. Nhà báo Mỹ nói rằng, theo kế hoạch, Tổng thống Mỹ sẽ sử dụng điều gì đó đặc biệt quan trọng và bằng hình thức chiêu dụ hoặc đe dọa để thuyết phục ông Putin không tấn công Ukraine. Và trên tất cả, có thể đó là một mối đe dọa đối với ông Putin rằng chúng tôi sẽ cho nổ tung các đường ống nếu lực lượng Nga vượt qua biên giới Ukraine. 2 tuần trước khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt vào tháng 2 năm 2022, ông Biden đã khẳng định rằng Hoa Kỳ sẽ đóng đường ống dòng chảy phương Bắc nếu lực lượng Nga tiến vào Ukraine. Kể từ khi chiến sự bùng nổ, Washington và các đồng minh đã áp đặt nhiều biện pháp trừng phạt sâu rộng đối với Moscow và cung cấp cho Kiev vũ khí hạng nặng, bao gồm cả xe tăng và pháo binh. Tuy nhiên, Nhà Trắng đã phủ nhận mọi liên quan đến vụ phá hoại đường ống, coi câu chuyện của ông Harris là hoàn toàn sai sự thật và hư cấu. Một số đơn vị truyền thông hồi tháng 3 tuyên bố rằng một nhóm thân Ukraine hành động độc lập có thể đứng sau vụ phá hoại. Phía Kiev đã phủ nhận mọi liên quan đến vụ tấn công. Trong khi đó, Nga nhấn mạnh rằng các báo cáo nhằm mục đích làm chệch hướng sự chú ý khỏi cuộc điều tra của nhà báo Mỹ. Tháng trước, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã bác bỏ lời kêu gọi của Nga thành lập một ủy ban quốc tế điều tra về vụ phá hoại đường ống dẫn khí đốt. Mới đây, Phó đặc phái viên của Nga tại Liên Hợp Quốc, Dmitry Polyansky, nói với tờ Izvestia hôm 11 tháng 4 rằng các nước phương Tây, đặc biệt là Mỹ, không quan tâm đến một cuộc điều tra quốc tế khách quan. Thay vào đó, họ quan tâm đến việc che giấu dấu vết và dẫn dắt các nhà điều tra đi sai đường, vị quan chức nhấn mạnh. Về phía Nga, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 11 tháng 4 nói rằng phóng viên Ivan Gershkovich của tờ Wall Street Journal đã vi phạm pháp luật của Nga và bị bắt quả tang. Bình luận của ông Peskov đưa ra sau khi Bộ Ngoại giao Mỹ chính thức chỉ định ông Gershkovich là người bị Nga giam giữ sai trái. Cơ quan an ninh liên bang Nga FSB đã bắt giữ Gershkovich vào tháng trước với cáo buộc làm gián điệp. Mỹ cùng với các nước phương Tây khác, tòa soạn Wall Street Journal, hàng chục tổ chức truyền thông và các nhóm nhân quyền đều lên tiếng chỉ trích cáo buộc của Nga. Việc Mỹ xác định rằng Gershkovich bị giam giữ sai trái đồng nghĩa Washington tin tưởng ông bị nhắm mục tiêu chỉ vì là công dân Mỹ. Vụ việc đã được Bộ Ngoại giao Mỹ chuyển hồ sơ sang văn phòng đặc phái viên về các vấn đề con tin. Điều đó hé lộ nhiều vấn đề chính trị có liên quan vụ việc này trong thời gian tới. Khi được hỏi về các động thái nói trên của Mỹ, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm 11 tháng 4 lặp lại lập trường của Nga, rằng nhà báo Gershkovich đã vi phạm pháp luật. Ông Peskov nói Gershkovich đã bị bắt quả tang và vi phạm pháp luật của Liên bang Nga. Tất nhiên, tòa án Nga sẽ đưa ra quyết định, ông Peskov nói thêm. Theo Reuters, hơn 99% các vụ án hình sự ở Nga kết thúc bằng việc cơ quan công tố kết tội. Nga chưa đưa ra bằng chứng nào để chứng minh cho vụ kiện chống lại Gershkovich. Vụ án đang được tiến hành bí mật vì Nga cho biết các tài liệu vụ án phải được giữ kín. Tuần tới, một tòa án sẽ xét đơn kháng cáo từ nhóm pháp lý của Gershkovich chống lại lệnh giam giữ ông. Nhà báo Mỹ hiện đã bị giam tại nhà tù Lefortovo ở thủ đô Moscow cho đến khi tham gia phiên xét xử vào ngày 29 tháng 5. Giữa lúc đó, hãng tin Sky News cho hay, Romania đang lên kế hoạch mua thế hệ máy bay chiến đấu F-35 mới nhất của Mỹ để tăng cường khả năng phòng không trong bối cảnh xung đột Ukraine tiếp tục nhấn chìm châu Âu trong khủng hoảng. Quốc gia thành viên NATO này đã tăng chi tiêu quốc phòng lên 2,5% tổng sản phẩm quốc nội trong năm nay, nhằm nâng cao năng lực phòng thủ giữa lúc chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine vẫn tiếp diễn. Romania là quốc gia có chung đường biên giới dài gần 650 km với Ukraine, là nơi đặt hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo của Mỹ. Kể từ năm ngoái, có một nhóm chiến đấu liên minh thường trực đóng quân trên lãnh thổ nước này. Tuyên bố mới đây của Bucharest nêu rõ, việc trang bị năng lực tác chiến phòng không mạnh mẽ, đáng tin cậy, có thể tương tác linh hoạt và hiệu quả như một phần trong các cam kết của chúng tôi với tư cách là một quốc gia NATO cũng như Liên minh EU và là chìa khóa để Romania đạt được các mục tiêu chính sách quốc phòng của mình. Quá trình hiện đại hóa lực lượng không quân sẽ tiếp tục thông qua việc mua lại các máy bay phản lực F-35 thế hệ trước. Tuy nhiên, nước này không nêu chi tiết về thời gian tiến hành kế hoạch hoặc số lượng chiến đấu cơ cần được trang bị. Vào năm ngoái, Tổng thống Klaus Iohannis cho biết Romania đang cân nhắc mua máy bay F-35 do nhà sản xuất vũ khí Lockheed Martin Corp của Mỹ chế tạo. Ngoài ra, Bộ Quốc phòng Romania cho biết hồi tháng 3 năm nay, Bucharest còn dự kiến mua xe tăng Abrams do General Dynamics sản xuất như một phần trong kế hoạch mở rộng chi tiêu quốc phòng của nước này.
Theo Sky News, Bộ trưởng Kinh tế Tây Ban Nha Nadia Calvino hôm 11 tháng 4 cho biết Trung Quốc là một nhân tố chủ chốt trên trường quốc tế và có thể góp phần chấm dứt xung đột ở Ukraine. Cụ thể, bà Nadia cho rằng châu Âu không thể quay lưng lại với Trung Quốc và cố gắng phớt lờ nó. Phát biểu tại một sự kiện của Hội đồng Đại Tây Dương ở Washington, bà Calvino nói rằng, tôi cho rằng chúng ta có một lợi ích chung trong việc đảm bảo Bắc Kinh tham gia một cách xây dựng để chấm dứt xung đột ở Ukraine càng sớm càng tốt. Bà cho biết sự phân mảnh thị trường toàn cầu do xung đột sẽ là một sự mất mát cho tất cả các quốc gia. Trung Quốc đã từ chối lên án chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine, nhưng đã nhiều lần kêu gọi đàm phán hòa bình, thậm chí đề xuất kế hoạch hòa bình 12 điểm của riêng mình để chấm dứt xung đột. Tuy nhiên, Ukraine và một số nhà lãnh đạo phương Tây vẫn hoài nghi về mối quan hệ thân thiết giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Tuy nhiên, người phát ngôn của Ủy ban châu Âu, ông Eric Mamer, hôm 11 tháng 4 cho biết, Liên minh châu Âu kiên quyết phản đối việc sử dụng vũ lực để thực hiện bất kỳ nỗ lực nào nhằm phá vỡ hiện trạng ở eo biển Đài Loan. Chúng tôi tiếp tục kêu gọi hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan, ông Mamer nói thêm. Trước đó, hôm 10 tháng 4, Liên minh châu Âu đã bày tỏ lo ngại về các cuộc tập trận quân sự của Trung Quốc xung quanh đảo Đài Loan. EU khẳng định, tình trạng của hòn đảo không nên bị thay đổi bằng vũ lực, bởi vì bất kỳ hành động leo thang hay sự cố bất trắc nào ở đây đều sẽ có tác động rất lớn trên toàn cầu. Trung Quốc ngày 10 tháng 4 thông báo kết thúc cuộc tập trận quân sự 3 ngày ở xung quanh đảo Đài Loan, diễn ra theo kế hoạch. Quân đội Trung Quốc cho biết đã kiểm tra đầy đủ năng lực chiến đấu phối hợp trong điều kiện thực tế, bao gồm diễn tập oanh kích chính xác các mục tiêu trên đất liền Đài Loan và bao vây phong tỏa hòn đảo này. Đài nhà nước CCTV dẫn lời một quan chức Bộ Tư lệnh Chiến khu Đông Bộ của quân đội Trung Quốc cho biết, binh sĩ của chiến khu chúng tôi luôn sẵn sàng chiến đấu trong mọi thời điểm, quyết tâm đập tan nỗ lực đòi độc lập cho Đài Loan của các phần tử ly khai, cũng như kiên quyết ngăn chặn nước ngoài can thiệp. Cùng lúc đó, công tác chuẩn bị an ninh đang tiến hành tại thành phố Belfast ở Bắc Ireland, Vương quốc Anh, trước chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden nhằm kỷ niệm 25 năm, một thỏa thuận hòa bình được ký, giúp chấm dứt 30 năm đổ máu trước đó. Theo Reuters ngày 11 tháng 4, xe cảnh sát và các sĩ quan được nhìn thấy trên đường phố Belfast, bên ngoài khách sạn Grand Central, nơi mà ông Biden được cho sẽ nghỉ lại trong chuyến thăm của mình. Ông Biden dự kiến sẽ gặp đại diện của 5 đảng chính ở Bắc Ireland vào thứ Tư, ngày 12 tháng 4, trước khi phát biểu tại Đại học Ulster ở Belfast, nhưng không có ý định gây áp lực với họ, một quan chức Mỹ cấp cao cho biết. Ông Biden đã viết trên Twitter, 25 năm trước, các nhà lãnh đạo của Bắc Ireland đã chọn hòa bình. Tôi mong muốn được tham dự lễ kỷ niệm ở Belfast, nhấn mạnh cam kết của Hoa Kỳ trong việc gìn giữ hòa bình và khuyến khích thịnh vượng. Đảng Liên minh Dân chủ DUP ở Bắc Ireland cho biết, chuyến thăm của ông Biden cũng là chuyến thăm đầu tiên của một tổng thống Hoa Kỳ sau 10 năm, sẽ không gây áp lực, buộc họ phải chấm dứt phản đối các quy tắc thương mại thời hậu Brexit, đối xử với xứ này khác với phần còn lại của Vương quốc Anh. Liên minh châu Âu và Vương quốc Anh đã đồng ý giảm bớt nhiều rào cản thương mại trong một thỏa thuận gần đây, được ông Biden chứng thực. DUP muốn có thêm những thay đổi, nhưng London nói rằng điều đó là không thể. Tổng thống Biden đã có lúc mâu thuẫn với chính phủ Anh trong các cuộc đàm phán Brexit, khiến cho các nhà lập pháp DUP chỉ trích Tổng thống Biden sẽ được chào đón bởi Thủ tướng Anh Rishi Sunak ở London trước khi họ tới Bắc Ireland. Theo Reuters, ông Biden có thể sẽ đề cập khả năng tăng cường đầu tư chặt chẽ hơn giữa Hoa Kỳ và Bắc Ireland để cố gắng chấm dứt tình trạng bế tắc trong đàm phán. Một trong những ngọn núi lửa hoạt động mạnh nhất của Nga đã phun trào trên bán đảo Kamchatka thuộc vùng Viễn Đông vào hôm 11 tháng 4. Đám mây tro bụi khổng lồ từ núi lửa đang bao phủ bầu trời dẫn tới cảnh báo hàng không. Các ngôi làng xung quanh chìm trong những đám bụi núi lửa màu xám. Núi lửa Sivert phun trào ngay sau nửa đêm và đạt đến đỉnh điểm khoảng sau 6 giờ sau đó, phun ra một đám mây tro trên diện tích 108.000 km2, theo ghi nhận từ một cơ quan ở Kamchatka thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Nga. Dòng nhung nham liên tục tuôn ra từ núi lửa làm tan tuyết, trong khi các ngôi làng bị bao phủ bởi lớp tro xám dày tới 8,5 cm, sâu nhất trong 60 năm. Một phụ nữ sống ở ngôi làng gần núi lửa cho biết, bây giờ là 6 giờ sáng và tàn tro đang tuôn xuống. Tôi nghe mọi người nói rằng núi lửa Sivert đã phun trào. Bạn không thể thấy gì ở bên ngoài hết, giống như ngày đã hóa thành đêm. Khoảng 300.000 người sống trên bán đảo Kamchatka rộng lớn của Nga nhô ra Thái Bình Dương ở phía đông bắc Nhật Bản. Hiện không có báo cáo về thương vong mặc dù các nhà khoa học cho biết núi lửa không ngừng phun trào suốt 15 giờ liên tiếp. Đội ứng phó sự cố phun trào núi lửa Kamchatka
Carver đã đưa ra thông báo đỏ cho ngành hàng không, cho biết hoạt động núi lửa đang diễn ra có thể ảnh hưởng đến hàng không quốc tế. Một số trường học trên bán đảo cách thủ đô Moscow khoảng 6.800 km về phía đông đã bị đóng cửa. Người dân được yêu cầu ở trong nhà. Núi lửa Sevlik đã có khoảng 60 vụ phun trào đáng kể trong 10.000 năm qua, với vụ phun trào lớn nhất gần đây là vào năm 2007. Lực lượng tuần duyên của Ý hôm 10 tháng 4 đã khẩn trương thực hiện nhiệm vụ giải cứu 2 chiếc thuyền gặp nạn, chở tổng cộng đến 1.200 người di cư. Gần đây, số lượng thuyền di cư từ Bắc Phi đến Địa Trung Hải đã tăng mạnh, bất chấp có nhiều thảm kịch trên biển. Kể từ ngày 7 đến ngày 10 tháng 4, tuần duyên Ý cho biết đã hỗ trợ cho khoảng 2.000 người di cư trên biển. Trong các vụ tai nạn đường thủy mới nhất, cả 2 chiếc thuyền đều đang ở trong khu vực tìm kiếm và cứu nạn của Ý. Một trong 2 phương tiện này là tàu đánh cá chở 800 người, cách bờ biển Ý gần 200 km. Hoạt động giải cứu phức tạp do có quá nhiều người trên tàu. Một tàu buôn trong khu vực cũng đang đề nghị hỗ trợ cho công tác cứu hộ. Song song đó, trong chiến dịch thứ 2, tuần duyên Ý tiến hành hỗ trợ một tàu đánh cá khác, chở theo 400 người, đang trôi trên vùng biển gần khu vực Calabria. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.